Lô, lô, một, lô, lô. Ok, hello bạn Thư. Good evening. Nghỉ mấy ngày rồi, không biết mấy bạn khác có còn nhớ tới mình không? Thư kết bạn Facebook á, biết ha, có gì thông báo. Các mấy bạn khác quên mình luôn rồi. Chờ chút ha, 9 giờ 5 đi. Thì thôi mình cũng bắt đầu học. 2 ngày, 3 ngày chứ nhỉ? Bảy chủ nhật, 7 chủ nhật, 3 ngày. Hello Thành, oh, welcome back. Sorry các bạn, vừa nghỉ mất 3 ngày ha. 3 ngày đó các bạn có học không? Ôi, cảm ơn bạn Thành ha. Cảm ơn nhiều. Mà nó mắc cười lắm các bạn, đúng như mình ngày xưa luôn các bạn. Ngày xưa hồi mình học tiếng Anh á, mình mà nghỉ một bữa là nó sẽ tạo một cái đà cho mình nghỉ một bữa, 2 bữa nữa à. Đó, cho nên là mình luôn luôn cố gắng làm sao đó mỗi ngày, hồi đó mình luôn cố gắng bận lắm cũng phải học 10 phút. Nếu mà mình nghỉ một ngày là nó sẽ tạo một cái đà cho mình nghỉ thêm một bữa nữa, nghỉ thêm một bữa nữa xong là thôi thôi để ngày mai. Vậy, thôi thôi để ngày mai. Có chứ, học lại ngày 9 rồi, nói chung học lại từ đầu mà. Ngày học ngày mới là mình sẽ học lại từ đầu nha bạn Thành. Hôm nay cũng là cái, ngày cuối của cái topic The Spider. À, cái topic này thì khá ngắn, câu chuyện này thì khá ngắn nhưng mà câu chuyện này có một cái ý nghĩa rất là hay luôn. Ô, Thành này, bạn Tư này, không biết bạn Trường không nhỉ? Bạn Trường hình như là bạn Trường có đây không? Mà vui ghê, có các bạn cùng học với mình cũng vui. Ok, hello Trường nha. Xí mê nhưng mà hình như bạn, Trường này là cùng cấp 3 với mình, đúng không? Tại vì á, mình thấy cái tên họ rất là đầy đủ là giống bạn Trường mà mình biết hồi cấp 3 nhưng mà bạn đó cùng tên là Trần Quang Trường hay sao? Đúng không Trường? Học chung cấp 3 nè, học mà chung trường. Cái nay bạn Trường làm gì? Ok, 9 giờ 5 rồi. Đó, hôm nay chúng ta sẽ quay lại tiếp tục ngày đến ngày thứ 10 ha. Tiếp tục cái topic The Spider. Rồi thì cũng tương tự như ngày học khác. Việc chúng ta làm á, là mình sẽ ôn tập
Nói chung mình sẽ học lại, giống như những ngày trước ha, mình học bài cũ xong đó mình mới học sang bài mới. Ồ, ok bạn Trường ok, tên rất là giống luôn. Rồi, chúng ta sẽ bắt đầu là học ha, 9:05 rồi, 9:06 rồi. Ok nha mọi người. Bây giờ cũng tương tự mình sẽ đi nhanh qua những gì mình đã học trước đó nha. Đây, mình bấm vô mình nghe thôi. Và mọi người hãy cố gắng điền nha, thật nhanh nha. Ôi, sao mình không nghe cái gì hết ta? Mọi người có nghe thấy gì không? Elvis the spider Ok, nghe rồi. can't swim, Hứ, but he wants to. ok. Đó. Mọi người lưu ý ha, lúc mình bắt đầu học mình nên ở trong một cái tư thế ờ, nó nhiều năng lượng nha, chứ đừng có ủ rũ hoặc là nằm nha. Elvis the spider can't swim, but he wants to. Ok. Cái này rất là dễ rồi. Elvis the spider can't swim, but he wants to. But he wants to. Yeah, the spider can swim. Wants to. Very good. Thành luôn luôn là trả lời rất là sớm ha. Đấy. Elvis the spider. The spider can't swim, but he wants to. Đúng rồi, chính xác ha. Đấy, mình sẽ đi tiếp. Chúng ta nghe qua những cái câu cụ để chúng ta nhớ lại kiến thức ha. Elvis has 8 legs because he's a spider. Elvis the spider has a problem. Elvis has 8 legs. Elvis has 8 legs because he's a spider. Elvis the spider has a problem. Has a problem. Sẽ đọc nổi là has a problem. Very good. Ngô Bạn Thư cũng trả lời câu này đúng rồi nè. Spider can swim. Want to. Very good. Wants to. Wants có s nha. Wants to. He mà. He cho nên là he wants to. Thì đó, bạn Thư sửa được liền là chữ problem. Very good ha. Đó. So his problem is he can't swim, right? What is his problem? His problem is he cannot swim. Okay, he can't swim. Rồi, his problem is he can't swim. Mình sẽ nhớ mình nói ra luôn, gõ ra ha. Cố gắng vừa gõ vừa nói nha. Đấy. Tiếp theo. Okay, here we go. Poor Elvis, he can't swim. He wants to swim. In fact, he wants to swim a very long way. Okay. Poor Elvis, he can't swim. He can't swim. But yeah, he wants to swim. In fact, he wants to swim a very long way. Very long way, right? Dạ, các bạn nhớ ha, mình nói và mình cố gắng mình bỏ cái cảm xúc, cái emotion, cái intonation của mình vô trong cái câu nói, nó sẽ giúp anh nghe thực hơn, nghe nghe gọi là thực tế mà nghe là giống như thôi. Chứ mình mà nói giống tiếng Việt là "Cô Elvis" hoặc là mình nói ngang ngang á các bạn, thì đa phần các bạn nói là "Cô Elvis he can swim, he, wants to swim, in fact he wants to swim a very long way." Như vậy thì nó nghe thì nó không có hay ha, có cuốn hút, mình không có giống tiếng Anh, mình đợi thực, mà mình đang giống như robot vậy đó, mình phải bỏ cảm xúc vô. Poor Elvis, he can't swim, but he wants to swim. In fact, he wants to swim a very long way. Để bỏ cảm xúc vô thì nó sẽ ra cái intonation này, gọi là mình phải tập đâu mọi người, bỏ cảm xúc vô cái ý nghĩa của câu nói ha. Đó, mình đi tiếp ha, đúng rồi bạn. Các bạn thì đúng này, can't once very long way. Bạn Thành đúng rồi, bạn Trường đúng luôn. Bạn Thư đúng luôn ha, can't once very long way, yeah đúng rồi. Đó. Lúc hồi xưa mình học tiếng Anh á, mình giống như điên vậy các bạn, mình phải nhập vô. Ngoài người ta nhìn tưởng mình điên đó, nhưng mà thật ra thành công người ta làm những việc người khác cho là điên đó. Cố gắng ha.
Well, Elvis lives in London. He's a British spider. Elvis lives in London, right? He's a British spider. Elvis lives in London. He's a British spider. He's mọi người có thể đọc nối ha. He is thì mình sẽ đọc là he's a British spider. Elvis lives in ha. Thì AJ đọc thành lives in. Well, Elvis lives in London. He's a British spider. Mọi người nghe không? Elvis lives in London. He's a British spider. London British. Thành trả lời rất là nhanh, rất là chính xác. Very good. Elvis lives in London. Bạn Trường ha. He's a British spider. Good. Excellent. London British spider. Yeah, đúng rồi ha. Rồi. Okay. Next. Mọi người có nhớ không? Bây giờ thử không nghe coi mọi người nhớ chỗ này điền gì không? Bây giờ thử chưa nghe coi nhớ không? So he what right here. I'm going to what? Mọi người nhớ không nào? Chắc nhìn trên cái slide này thì mọi người sẽ có một cái gợi ý rồi đúng không? Cái chỗ này thì là gì nè? Rất là tốt. Thành trả lời rất là nhanh. Rồi. Và I'm going to. So I don't know how to swim, but I really want to. I really want to swim. What will I do? Yeah, I need to practice. Yeah, correct. Đúng rồi ha, decide. I decide. I decide going to practice. So he decides I'm going to practice. Good. Yeah, mọi người thấy không? Mình học mình sẽ có những cái tư duy như vậy đó. Tư duy theo câu chuyện, mình hình dung theo câu chuyện để giúp cho mình nói tiếng Anh rất là tự nhiên. Thì cái việc này á, nó sẽ giúp cho các bạn nói tiếng Anh sau này. Ví dụ là I decide, mình quyết định là mình làm một cái gì đó thì mình có thể sử dụng những câu nói như thế này. Rất là hay đó, các bạn sẽ tự nhiên bật ra được cái câu đó. Ngày xưa mình cũng học theo cái chương trình Effortless English, lúc mình giao tiếp tiếng Anh, tự nhiên mình bật ra được những câu nói rất là bình thường mà trước giờ mình nghĩ mình không có biết. Cứ học theo tự nhiên một cái câu chuyện như thế này, nhưng cái tư duy của mình tiếng Anh nó sẽ tự hình thành, cách dần dần sai luôn. Rồi. Okay, right here we will hear answer. In the North Sea. He practices in the North Sea. Where does he practice? Okay. Nào mọi người trả lời câu này nào. Where does he practice? Where does he practice? Where does he practice? Thế mình đọc nổi không? Where does he practice? Where does he practice? In the North Sea, right? Where does he practice? He practices in the North Sea. Yeah, bạn Thành trả lời đúng rồi ha. He practices. Đúng luôn, cú pháp ngữ nghĩa luôn rồi đó. He practices in the North Sea, right? Yeah. He practices in the North Sea. Bạn Thư đúng luôn. He practices in the North Sea. Biển Bắc. Ok. He practices. Bạn Trường trả lời chuẩn luôn là he practices swimming in the North Sea. Good. Rồi chúng ta đi tiếp câu thứ 7 nha. Câu thứ 6. Mọi người hãy cố gắng điền vô nha. He tries to swim, but he has another problem. It's very cold in the North Sea. Okay. So Elvis the spider wants to swim, right? Want to swim a very long way from London to New York. But he has a problem. He don't know how to swim. So he decides, I'm going to practice. And he practices swimming in the North Sea. He tries to swim. He tries to swim. But he has another problem.
It's very cold. The North Sea. Try still. Problem. Cold. Try still. Problem. Cold. Try still. Problem. Cold. Yeah, các bạn trả lời đều rất là chính xác. Đó, các bạn thấy không? Mình học như thế này mình sẽ ứng dụng được cái từ vựng vô cái ngữ nghĩa hoàn cảnh đó mà mình biết sử dụng cái từ đó trong hoàn cảnh nào. Try still. Mọi người chắc là biết nghĩa của câu này hết rồi đúng không? Try still swim. Cố gắng để luyện tập. It's very cold. The North Sea. Rồi, good job. Giờ mình sẽ đi đến câu thứ 7. So next he decides, I know. I will go to the gym. I will go to the YMCA and swim in the pool. Ok. Rồi, các bạn điền sang câu này mình sẽ hỏi các bạn một câu. So next he decides, no. I will go to the gym. I will go to the YMCA and swim in the pool. I will go to the gym, YMCA, pool. Good. Trần Quang Trường. Rất tốt ha. Go to the gym, YMCA, pool. Yeah, đúng rồi. Đúng rồi bạn Thư ha. Rồi. Còn bạn Thành nữa. Đây. Bây giờ chờ bạn Thành xong mình sẽ hỏi các bạn một câu nè. Ok. Bạn biết mình sẽ hỏi các bạn câu gì không? Bạn lát. Ok bạn Thành. Sao ha? Rồi. Bây giờ mình sẽ hỏi các bạn một câu này. Có phải là cái câu này nói là so next he decides, I know, I know. I will go to the gym. I will go to the YMCA and swim in the pool. Ok, cảm ơn bạn Thành ha. Thì mình sẽ hỏi các bạn một câu này. Đó là why did he decide to go to the gym? Why did Elvis decide to go to the gym? Mình hỏi các bạn ở đó. Why? Hay là why does Elvis decide to go to the gym? Rồi, mọi người hiểu câu của mình mà nói không? Why does Elvis decide to go to the gym? Các bạn có trả lời được câu này không? Câu này nó sẽ liên quan đến cái câu lúc trước, câu số 6 á. Có một gợi ý là nó sẽ liên quan đến cái câu số 6, đúng không? He decides I will practice, right? And where does he practice? He practices in the North Sea, but it's very cold in the North Sea. And Elvis was freezing, right? Elvis was freezing. And he almost drowned. Do you remember? He almost drowned. Các bạn hiểu cái câu hỏi đó của mình theo cái ý là cái purpose của cái việc luyện tập ở phòng gym. Ok, đáng lẽ mình phải hỏi là why does Elvis change from the North Sea to the YMCA gym, right? Đáng lẽ là mình phải hỏi các bạn là tại sao Elvis lại đổi từ biển Bắc sang cái phòng gym YMCA mới đúng hơn. Thực ra các bạn trả lời cái câu này đúng, because he wants to swim from London to New York. Yeah, đúng rồi ha. Đáng lẽ mình hỏi kỹ hơn là tại sao anh ấy. Why does Elvis change from đổi từ change from the North Sea to the YMCA pool. Hỏi thì mình phải hỏi như vậy mới đúng. Thì mọi người nhớ không? Because nè, because he almost
drowns. He was freezing. He was freezing. And he almost drowns. That's why he decides. He decides. I will go to the gym. I will go to the YMCA pool. Đó. Các bạn hiểu cái ý của mình không? Bạn Thành, because he wants to become stronger. Cái ý của mình muốn hỏi đây là anh ấy bơi ở biển Bắc, đúng không? Nhưng mà anh ấy bị lạnh và anh ấy đóng băng luôn. Xém một chút nữa thì bị chết đuối. Cho nên anh ấy quyết định là tôi sẽ di chuyển. Tôi sẽ biết rồi, tôi biết rồi. I know. Luyện tập ở trong phòng gym ha, ở cái hồ bơi. Đó là cái câu trả lời mà mình mong đợi đó. Tức là mình hỏi không có đúng lắm. Rồi bây giờ mình đến câu 8 nha. Rồi cùng nghe câu này nha. So every day he goes to the pool. And every day he visualizes arriving in New York. Mọi người nghe được không? So every day he what? Every day he what? In New York. So every day he goes to the pool. And every day he visualizes arriving in New York. Đúng rồi. Trường goes to the pool. Visualizes. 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 Rồi ha. Các bạn đừng ngại trả lời sai không sao hết nha. Đấy. Every day he imagine. Imagine or visualize same meaning. Mọi người cái chữ visualize mọi người để ý ha. Visualize. Right here is the Z. Okay. Goes to the pool. Visualizes arriving in New York. Yeah, đúng rồi ha. He visualizes arriving in New York. Okay. So every day he goes to the pool and every day he visualizes, he imagines, or he see himself in his mind. Mình sẽ nhớ những cái cụm như là visualizes or imagines or see himself in his mind. Thấy những cái câu khá là quen thuộc đúng không nào? Đấy. Bây giờ này mình sẽ đi sang cái phần của bài ngày thứ 10 ha. Là phần cuối của hôm nay luôn. Bây giờ mọi người hãy nghe câu này và điều chấm nha. He sees it clearly, vividly in his head. Okay, so you remember here, every day he visualizes arriving in New York. He sees it vividly, clearly, vividly. Cái từ này có phải mới này, vividly in his head. Mọi người chắc có thể là không nghe cái từ thứ hai đâu, vividly. Cái từ này khá là mới, nhưng mà cái từ này dùng rất là nhiều trong lúc mọi người thuyết trình về một cái vấn đề gì đó mà mang tính chất tưởng tượng cho người khác. Clearly, yeah, đúng rồi ha, cái này là clearly. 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 He sees it. Đọc nối. He sees it. Bấm lại ha. He sees it. He sees it. Clearly. Clearly. Yeah, bạn Thành rất là tốt luôn ha, đúng rồi. Vividly. Rồi, mọi người thấy cái chữ vividly này á, nếu mà mọi người không biết nghĩa thì mình sẽ cho mọi người biết làm sao mình nhớ được cái từ này ha. Thì cái từ này mọi người, cái từ nó ở trong television hoặc là trong video. Video, mọi người thấy gì video không? Cái video của chúng ta thì nó sẽ có là hình ảnh, âm nhạc và màu sắc đúng không? Mình sẽ thấy được. Đó. Thì cái VV này nè, nó là một cái gì đó double của video. Thì nó là một cái gì đó mình tưởng tượng, mình nhìn thấy ở trong đầu mình ảnh
sắc thái, hành động, cái chỗ đó, cái vị trí đó mình tưởng tượng được hết mọi thứ trong đầu mình một cách rất là màu sắc, đẹp đẽ và rất là, hình ảnh luôn á. Ha, về cái mà mình đang tưởng tượng thì nó gọi là vividly. Mình không biết cái từ tiếng Việt của nó là gì luôn á, nhưng mà mình hiểu cái nghĩa là nó như vậy. Thực ra mình không biết nghĩa tiếng Việt của này luôn. Vividly đối với mình là như vậy, là mình sẽ thấy một cái gì đó rất là rõ ràng, đầy đủ hình ảnh, màu tình cảm, cảm xúc, nói chung là mình thấy rất là kỹ cái hình ảnh đó luôn, trong đầu mình. Is that cách mình hiểu cái từ này. He see it, he sees it clearly, clearly, vividly in his head, in his head. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng trả lời câu hỏi đầu tiên nha mọi người. Mọi người hãy nghe và trả lời nha, mình sẽ không có mở câu hỏi lên. Mọi người hãy cố gắng trả lời theo cái cách của mọi người nha. Does he visualize vividly? Okay, can you hear that? Does he visualize vividly? Does he visualize vividly? Does he visualize vividly? Ok, thì cái từ vividly này nó là một cái gì đó rất là rõ ràng, rất là cụ thể. Ha. Thực ra mọi người có thể tưởng tượng đúng không? Mọi người tưởng tượng một cái hình ảnh nào đó nhưng mà mọi người chỉ tưởng tượng sơ sơ thôi. Còn nếu mà vividly tức là hình dung ra màu sắc, hình ảnh, hành động của cái câu chuyện đó và nó cụ thể rõ ràng luôn. Nó ngay giống như là thực tế luôn vậy đó. Đúng rồi, ha, bạn Thành trả lời đúng rồi. Yes, he visualizes very vividly. Đúng rồi ha. Mình không biết cái nghĩa của cái từ này dịch sát nghĩa tiếng Việt là gì luôn. Hiểu là như vậy. Có thể dịch ra là rõ ràng, tưởng tượng rõ ràng á. Nhưng mà mình nên hiểu tiếng Anh nó là vividly. Đây, câu hỏi của chúng ta. Does he visualize vividly? Does he visualize vividly? Does he visualize vividly? À, bây giờ các bạn hãy cùng nghe câu trả lời của thầy AJ ha. Bạn Trường cũng trả lời đúng rồi. Cái từ tiếng Việt của nó là như vậy hả? Sống động. Đúng rồi đó. Còn mình dịch ra thì sẽ thấy nó hay hơn ha. Nhưng mà ok, hiểu vậy cũng được. Đó. Bây giờ mình sẽ nghe câu trả lời của thầy AJ và các bạn thử nghe ha. Yes, he does. He visualizes vividly. He visualizes powerfully, clearly, and colorfully. Vividly. Mọi người nghe được không? Mọi người nghe được phần trả lời của thầy AJ không? Mình thấy rất là thú vị luôn á. Thầy AJ nói rất là hay luôn, cái chỗ này mình rất là thích luôn. Yes, he does. Yes, he does. He visualizes vividly. He visualizes powerfully, clearly, and colorfully. Vividly. Mọi người nghe được ba cái từ mà thầy AJ mô tả không? Powerfully, clearly, colorfully, vividly. Nghe được ba từ đó không? Visualizes powerfully, clearly, and colorfully. Vividly. Powerfully, clearly, colorful, colorfully, colorfully, vividly. Wow, bạn Thành nghe rất là tốt luôn. Very good. Bạn Thư cũng trả lời đúng câu hồi nãy rồi. Yes, it does. He visualizes vividly. He visualizes. He visualizes vividly. Mọi người nhớ cái chữ visualize là gần chữ E ở cuối là chữ yes nha mọi người, chứ không phải là chữ S nha. Bạn Trường cũng vậy nha. Visualize là chữ ở chữ S ở cuối là chữ yes, xong chữ E là chữ S. Visualizes. Rồi, bạn Trường. He visualizes vividly, powerfully, clearly, colorfully. Đó, mọi người nghe rất là tốt luôn á. Mình thấy mọi người nghe rất là tốt. Ngày xưa mình không biết cái này. Phải nhìn luôn các bạn, mình nghe rất hay luôn đó. Khả năng nghe của bạn rất là tốt. He does, yes he does. Đó, mọi người lưu ý ha. Mọi người có thể trả lời ngắn gọn là yes, hoặc là mọi người trả lời là yes he does, hoặc là mọi người trả lời là yes he visualizes vividly.
Có rất nhiều cách trả lời cho một câu nha, không phải lúc nào phải nhất định trả lời như thế này. Ê, does he thì mày phải trả lời là he does. Cần đừng có bị như vậy nha. Như hồi xưa mình đi học á, làm bài tập, bài thi với mọi người. Trong câu hỏi là does he visualize vividly? Mà mình mà ghi là yes, he visualizes vividly là cô sẽ chấm thiếu ngay. Cô sẽ bắt là không, em hãy ghi yes, he does. He visualizes vividly. Nó bị cứng nhắc quá đúng không? Mình trả lời yes. Yeah, of course. Mình trả lời như vậy được rồi, không cần thiết phải như vậy. Ha. Và hồi xưa đi học vừa bị cứng nhắc quá. Đấy, cái từ này rất là hay ha. Và cái từ này nó giống như là một cái gì đó để chúng ta có thể hiểu nghĩa của cái chữ vividly. Vividly tức là very powerfully, very clearly, very colorfully. Từ những cái từ khác để có thể định nghĩa ra một cái từ gì đó mới. Good. Ok, câu hỏi tiếp theo. How does he visualize? Lặp lại. It's a repeated question. How does he visualize? How does he? Now, this question is does he visualize vividly? It's a yes no question. And now we change to how, right? How does he visualize? Okay, can you hear that? How does he visualize? How does he visualize? Ok, các bạn trả lời nha. How? How? How does he visualize? How does he visualize? How? How? Mọi người thấy không? How does he visualize? He visualizes very vividly, powerfully, clearly and colorfully. Wow, bạn Thành trả lời rất là hay ha. Ứng dụng những gì mình vừa học xong. Mình vừa mới nghe thầy AJ nói câu phía trên, mình đưa ngay xuống câu phía dưới. Trả lời ngay. Yeah, vividly, powerfully, clearly, colorfully. Như vậy ha. Rất là hay ha, bạn Thành rất là nhanh. Đấy, cái này là phần mới á các bạn. How does he visualize? Đấy, vividly. He vividly sees himself arriving in New York City. Đó, thầy AJ đã cho chúng ta một câu trả lời khá là hay theo ý của thầy, theo cách trả lời của thầy và chúng ta tập đúng không nào? Thầy bắt chước thầy, có thể học tập. How does he visualize? Vividly. He vividly sees himself arriving in New York City. Đó, mọi người có thể học tập câu này như thế này nè. Đó là he visualizes, mình có thể ứng dụng câu trước và mình thêm phần mô tả nữa, tức là sao? He visualizes powerfully, clearly and colorfully. He vividly sees himself driving in New York City. Tức là cái gì? Cái tưởng tượng mà rất là năng lượng, rất là rõ ràng, rất là màu sắc này. Ha. Rất là sống động này là cái mà anh ấy nhìn thấy bản thân anh ấy đã tới New York City. Tới New York City. Đó mọi người thấy không? Tức là anh ấy tưởng vividly cái gì? Vividly cái gì? Cái mà lúc mà anh tới đó đúng không? Anh tới New York. Đó là cái mà anh tới ha. Rồi, tiếp theo mình nghe câu hỏi ha. Does he vividly imagine success? Mọi người nghe câu này không? Lại một yes no question nữa. Does he vividly visualize success? Does he vividly imagine success? Does he vividly imagine? Imagine is also same as visualize, right? Does he vividly imagine or visualize success? Can you guess? Will him successful? Câu trả lời của thầy AJ là một câu trả lời mà giúp chúng ta đưa cái kết của câu chuyện này ha. Là cái tưởng tượng sống động của Elvis có trở thành sự thật hay không, có thành công hay không. Mọi người hiểu câu hỏi không? Does he vividly imagine success? Mọi người thấy không? Thấy câu hỏi không?
Does he vividly imagine success? Yes or no? No? So he practices every day in the pool. He visualizes every day in his mind, right? In his mind, see himself arriving in New York City vividly. So do you think that he gonna be success or he will fail? Rồi các bạn hiểu mình nói gì không? Và anh ấy luyện tập mỗi ngày nè, ở trong hồ bơi này, đúng không? Anh ấy luôn luôn tưởng tượng về cái thành công của mình một cách rất là sống động nè. Và mọi người thử nghĩ xem là anh ấy có thành công không? Cái tưởng tượng đó, cái luyện tập đó trong đầu anh ấy mỗi ngày như vậy, một thời gian dài thì anh ấy có thành công không? Ừm, đúng rồi. Bạn Trường trả lời là yes, he does. He vividly imagines success arriving in New York. Yes, he does. He vividly visualize successful. Ok, nào. Giờ chúng ta sẽ cùng xem phần trả lời của thầy AJ nha. Chúng ta cùng nhau học tập ha. Bạn trả lời đúng hết. Đây. Yes, yes, very clearly, very powerfully, very colorfully. He sees success. He imagines success. He vividly visualizes arriving in New York and he practices every day. Đó là cách mà thầy AJ đang bắt đầu đưa chúng ta vào cái kết chuyện đó mọi người. Tức là anh ấy có tưởng tượng về sự thành công không? Tức là câu này mình hồi nãy mình giải thích hơi bị nhầm một chút, tức là câu này là anh ấy có tưởng tượng về sự thành công hay không, đúng không? Chứ anh ấy đang tưởng tượng sự thất bại không? Không phải, anh ấy tưởng tượng sự thành công ha. Đó. Nào cùng nghe thầy AJ nè. Does he vividly Bạn imagine Thành, ok, bạn Tư. success? Oh, yes, very clearly, very powerfully, very colorfully. Colorfully. He sees success. He imagines success. He vividly visualizes arriving in New York. And he practices every day. And he practices every day. Mình thấy nghe câu nào hay hay là mình hay bắt chước kiểu đó lắm mọi người. Đó. And he practices every day. Đó. Anh ấy tưởng tượng về sự thành công, đúng không nào? Đấy, đúng rồi. Nào, nghe câu tiếp theo nha. Where does he practice swimming every day? Can you remember? Do you remember? Where does he practices? Where does he practice every day? Where does he practice swimming every day? Where does he practice swimming every day? Where? In the North Sea? In the North Sea? In the river? In the lake? Where does he practice every day? Where does he practice swimming every day? Where? Do you remember? Bạn có nhớ không nào? Where? Bạn Thành. Bạn Trường trả lời đầu tiên nè. He practices swimming in the pool every day. Yeah, good. He practices bạn Thành every day in the pool at the YMCA pool. YMCA G. He practices every day in the YMCA pool. Ok. Đúng rồi ha. Thư. Ok, wifi có vấn đề hả? Ok. Các bạn đang xem thấy mình rõ đúng không? Mình hy vọng là mạng của mình rõ thì các bạn có bị chậm nhưng mà các bạn vẫn xem được bình thường. Không sao ha, chậm hơn cũng không sao. Cứ xem rồi mình cứ trả lời thôi. Dạ. Quan trọng là mình học á ha, mình học được. Rồi. Rồi bây giờ mọi người sẽ nghe thầy AJ trả lời và mọi người thử gõ cho mình nghe những cái đoạn mà mọi người thấy hay ha. At the YMCA. Every day he practices swimming at the YMCA pool.
Ừm, He swims with all his 8 legs in the pool. ừm, Swimming every day, swimming and visualizing, ừm. swimming and visualizing, swimming and visualizing. He Thì sees in his head arriving in New York. And he swims in the pool, swims in the pool. mọi người có nghe hông? Thầy ở trên đang kể lại chúng ta một cái rất là hay luôn, rất là hay. Đó. At the YMCA. Every day he practices swimming at the YMCA. At, mọi người lưu ý ha, at the YMCA pool. Đó. Nhiều lúc nãy mà mình đọc chữ in the YMCA pool mình sẽ thấy nó hơi ngượng ngượng cái miệng. Cho nên mình đọc at, nó sẽ rất là thuận hơn. At the YMCA pool, he swims with all his 8 legs in the pool, swimming every day, swimming and visualizing, tập luyện bơi lội, thực hành rồi tưởng tượng ở trong đầu đó. Mọi người nhớ nha, cái này là một cái rất là hay luôn, tí nữa mình sẽ chỉ cho các bạn. Tập luyện, hình dung ở trong đầu về sự thành công, về cái nơi mình tới. Mỗi ngày tập luyện hình dung, tập luyện tưởng tượng, hình dung về thành công, tập luyện về thành công mỗi ngày. Đó, đó thấy không? Câu chuyện nó đang dẫn tới chúng ta một cái message, cái thông điệp rất là hay. Mọi người hãy chú ý cái này. Rồi, bây giờ mình đi tiếp nha. Mình đi tiếp nha. Đây là một câu khá là dài và câu 10, câu cuối cùng của topic The Spider. Ok. Nào, bây giờ mọi người hãy cùng nghe cái câu này và điền vào cái chỗ màu vàng nha. Mỗi chỗ màu vàng là một từ. Muốn mọi người điền thì mình sẽ bấm từ từ thôi. Đấy, nào, cùng nhau điền nha. Finally, the day comes. Okay, can you hear that? Finally, after a very long time of practice, every day he practiced swimming. He practices swimming in the pool. Visualizes, swim, visualize. Finally, the day comes. The day comes. Okay, day comes. Okay, remember comes. Mọi người đã đúng come rồi đó, nhưng mà phải có s nha. Bởi vì là the day. The day comes. Mọi người không cần phải hiểu tại sao phải là thêm s đâu, mình cứ hiểu như vậy thôi. Biết như vậy rồi, không cần phải hiểu pháp gì hết đó. Đúng rồi ha, the day comes. Rồi, chữ tiếp theo. He jumps into the Atlantic and he starts swimming. Okay, he what? He what? Into the Atlantic and he starts swimming. Okay, after a very long time of practices, swimming, visualizing, finally the day comes. He jumps into the Atlantic and he starts swimming. He starts swimming. Yeah, chính xác, mọi người nghe rất là tốt luôn á. Good, very good. Swimming towards New York City. Chỗ này có vẻ khó này. Swimming. Có nghĩa các bạn sẽ nghe thành là chữ to. Nhưng mà thực ra nó gọi là chữ to. Mà nó cùng nghĩa với chữ to ha. Okay, so he jumps into the Atlantic Ocean. And he starts swimming. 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 New York City. Mọi người thấy cái đây mình để không? Swimming. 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 Swimming, mọi người nghe được không? Nếu mọi người không nghe được thì mọi người nói là không nghe được. Còn nếu mọi người nghe được thì mọi người gõ kết quả ha. Wow, các bạn nghe tốt quá. Đúng rồi. Swimming towards New York City. Là thầy chơi đọc khá là nhanh và thầy có vẻ như là hơi bị mất chữ nhưng mà các bạn vẫn nghe được rất là tốt. Bạn Thư nghe được nè. Đấy. Swimming hours. New York City. Đó, đúng rồi ha. Swimming towards New York City. Swimming toward New York City. Toward. Bạn Trường, I cannot listen. I don't listen. Oh, I cannot listen. Okay, toward. Toward. Đúng rồi, cái bạn Thư trả lời là chính xác ha. Toward.
là hướng về, hướng tới. Okay, swimming, still, oh, it's okay. But in this situation, we can use the word toward. It could be more exactly in this situation. Nó sẽ mô tả chính xác hơn trong cái tình huống này, ok ha. Nào, câu tiếp theo. Toward. Nào bạn Trường gõ xuống cái chữ toward ha. Và viết cái chữ đó. Toward. Nó là two word. Nhưng mình sẽ đọc là toward nha. Giống như chữ to trong Việt Nam, nhưng mình đọc là âm T. Toward. Toward. Word. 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 Toward. After 15 days, he's still swimming. Sharks try to attack him. Mọi người nghe câu này không? Ok, bạn Trường gọi lại rồi. Bạn Thành cũng trả lời là toward. Very good. Nào, câu này là gì nè mọi người? Cái gì? Cái gì? Try to him. Mọi nghe được không? Hay là để mình đọc? Sharks try to attack him. Sharks. Sharks. Shark. Shark. Sharks. Try to attack him. Attack him. Attack him. One more time. Okay, one more. After 15 days, he's still swimming. Sharks try to attack him. Mọi người. Swim in the sea, right? Swim in the ocean. Sharks. Sharks. Mọi người nghe cái này bao giờ chưa? Sharks. Shark. Sharks try to attack him. Đúng rồi. Bạn Thành đúng rồi đó. Đúng không nào? Đúng rồi. Sharks. Mình đọc hơi sai sao đó. Sharks. Shark try to attack him. Yeah, đúng rồi ha. Shark thêm S nha mọi người. Những con cá mập. Những con cá mập. Sharks try to. Những con cá mập đã chung là cố gắng cắn, tấn công attack, tấn công. Elvis mong bơi ở biển mà bơi một cái ocean, cái đại dương xa xôi, across the ocean như vậy thì sẽ có những con cá mập nó sẽ tấn công. Yeah, sharks try to attack him. Đấy. Thì bây giờ nghe cái tiếp nè. He hits them with his legs and he escapes. Chữ này lộ mất rồi. Không sao. He what? Them with his legs. He. Mọi người thấy không? Nhưng mọi người tưởng tượng đây là cái chân của mình nha. He them with his legs and he escaped. Yeah, bạn Thành trả lời đúng rồi, bạn Trường, bạn Thư cũng đúng luôn ha. Bạn mời mọi người. He hits. He hits. He hits them with his legs. Đúng rồi, bạn Thư hiểu ý mình rồi đó, đúng rồi. Hits. Bạn Trường trả lời escapes, đúng rồi ha. Đúng rồi. He hits. Hits là đạp ha, đạp, đánh, đánh trúng cái con cá mập này. Hit. One hit, two hit, three hit. One punch, two punch, three punch. Hit thì nó thường biểu thị cho cái việc là chân ha. Chân đạp. Chân sẽ là hit, còn tay sẽ là punch, đấm. Giống như quyền và cước vậy đó. Nó khác nhau. Hit là chân. Còn hoặc là biểu thị cho một cái gì đó, đụng một cái gì đó. Như là the car hit into the tree, là cái xe đâm vào trúng cái cây thì là hit into in the tree, hit the tree. Hit them with his legs and he escapes. Rồi câu tiếp theo. Storms come. Bad weather. Rain. He continues to swim. Mọi người nghe được cái gì come không? Mọi người tưởng tượng ngoài biển nó sẽ có cá mập nè. Rồi biển thì lâu lâu nó sẽ có gì mọi người?
Cái gì mà bad weather? Cái gì come? Một lần nữa nha. Bad weather. Storms come. Bad weather. Rain. He continues to swim. Storms. Bad weathers. Đúng rồi, bad weather. Storms. Bad weather. Rain. He continues to swim. Storms thì sẽ có S ha. Storms. Storms. Storms come. Bad weather. Rain. He continues to swim. Đúng rồi, bạn Thư trả lời đúng rồi, bạn Trường trả lời đúng, bạn Thành trả lời đúng đầu tiên luôn. Yeah, very good. Bạn rất là tốt luôn, đúng rồi ha. Bão tố, mưa gió, thời tiết xấu, bão bùng sấm sét á. Và anh ấy vẫn tiếp tục bơi, không ngại. Continues to swim. No afraid. Đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi, bạn Trường đúng rồi ha. Rồi, nghe nè. Ultimately. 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 And Ultimately. finally, And he finally. arrives in New York City. He is successful. Yeah. The mayor of New York City gives him the key to the city. Mọi người nghe được không? Mọi người nghe được câu đó không? He is successful. The mayor of New York City gives him the key to the city. The mayor. The mayor of New York City gives him the key to the city. Nghe được không nào? Nghe được không nào? Còn nghe được cái nào không? Cái này khó nha, cái này có vẻ khó đó. The mayor of the New York City, of New York City gives him the key to the city. Mayor, bạn Trường nghe được chữ mayor, bạn Thành nghe được luôn, mayor, key. Đúng rồi ha, mọi người nghe rất là tốt luôn á, chuẩn. Đấy, mayor. Chữ này ha, mayor. Mayor thì chắc là trưởng hả? Thị trưởng mình cũng chưa có dịch cái từ này nữa, nhưng mà mình nghĩ là thị trưởng hoặc là tổng bí thư kiểu vậy, thị trưởng của thành phố, chắc là bên bên Mỹ thì này gọi là thị trưởng. Mayor and gives him the key to the city. Đó. Rồi câu cuối nha. Bạn Thành đã trả lời này, bạn Trường, bạn Thư chưa trả lời, nhưng mà sao mình cứ nghe câu cuối đi. They have a big parade for Elvis to celebrate his success. Mọi người nghe được không? Have a big parade for Elvis to celebrate his success. The city. They have a big parade for Elvis to celebrate his success. Ok, mình sẽ cho mọi người biết cái chữ này, cái này nghĩa là gì ha. They have a big parade for Elvis to celebrate his success. Chữ này là parade for Elvis to celebrate his success. Parade thì mọi người sẽ hình dung cái hình ảnh á. Mọi người có nhớ đội tuyển Việt Nam mình U23 mình đá ở Hàng Châu Trung Quốc không? Đá cái giải U23 châu Á gì đó mà mình được giải nhì á. Khi mà về nước á, nguyên một cái đoàn xe từ sân bay đi về chỗ trung tâm bóng đá là có bên cạnh hai bên đường là người Việt Nam mình đứng xếp hàng dài ra, cờ rồi trống rồi nói chung là hoa lá cành rồi thổi kèn, nguyên một con đường dài. Parade, parade, parade là diễu hành. Vậy hình dung nó hình ảnh trong đầu vậy đó, để có được cái khả năng nhớ rất là lâu cho cái chỗ này. Parade, người ta diễu hành đó, người ta hình hành, người ta diễu hành hai bên đường kiểu vậy, người ta để chào đón, chào đón. Celebrate là chúc mừng. They have a big parade for Elvis to celebrate his success. Ok, parade ha. Bạn Trường trả lời là celebrate,
thành party. Party is okay, yeah. But the correct word is parade. Nào, bạn Thư celebrate, ok. Bạn Thư trả lời là parade. Ok, các bạn gõ lại ha. Parade. Parade, các bạn cùng đọc với mình và gõ lại luôn. Parade. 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 Này, cùng nghe lại câu cuối này. Key to the city. They have a big parade for Elvis to celebrate his success. They have a big parade for Elvis to celebrate his success. Yeah, parade. Nào, bây giờ cùng nghe câu hỏi và câu trả lời nha. What does Elvis ultimately do? Nghe được không mọi người? What does Elvis ultimately do? Mọi người thử tưởng tượng coi. Thử đoán câu trả lời coi. What does Elvis ultimately do? Elvis ultimately running to Vietnam. Elvis ultimately cooking. Elvis ultimately trucking. Elvis ultimately what? What does Elvis ultimately do? Câu này dịch ra là cuối cùng thì Elvis đã làm gì đó mọi người. Bạn Thành trả lời là Elvis ultimately arrives in New York City. Yeah, câu này cũng đúng ha. Nhưng mà how can he arrive? Mình hỏi là bạn Thành này. How can he arrive in New York City? So the question is do. Do mean doing something. What does Elvis ultimately do? What did he do to get into New York City? Đó, câu trả lời là rất là hay luôn cho câu hỏi này. What does Elvis ultimately do? Cuối cùng thì Elvis đã làm gì? Câu hỏi là như vậy đó mọi người. Cuối cùng thì Elvis đã làm gì? Elvis đã đấy, câu trả lời này nè, đấy. Cuối cùng thì Elvis đã bơi từ London to New York. Hôm nào lại nhảy xuống biển và bơi. Chứ trước giờ là anh ấy luyện tập đúng không? Và cuối cùng thì anh ấy đã bơi tới New York. Đó. Nè, đấy, thấy chưa? What does Elvis ultimately do? He ultimately arrives in New York City. He ultimately swims from London to New York City. He finally swims from London to New York City. Đấy, một câu trả lời rất là hay của AJ, bao gồm rất là nhiều thông tin chúng ta đúng không nào? He ultimately, chữ ultimately mọi người nhớ ha, ultimate nó đúng là finally. Nhưng mà nó còn cao cấp hơn chữ finally nữa. Nó nhấn mạnh đến một cái gì đó mà khi mình làm hết mọi thứ rồi bắt đầu mình mới đi vào cái kết thúc cuối cùng vậy đó. He ultimately arrives in New York City. He ultimately swims from London to New York City. He finally swims from London to New York City. Yeah. And then, next question, our final question. Who is ultimately successful? Who is ultimately successful? Barry? Who is ultimately successful? Can you guess the name? Who is ultimately successful? Who is ultimately successful? The mayor of the New York City? The mayor of the New York City is ultimately successful? Yeah, bạn Thư trả lời rất là hay luôn. That is Elvis. Good. Very good answer. Bạn Thành, yeah, Elvis ultimately is successful. Yes, very good. Elvis, right? Bạn Trường, Elvis, yeah, đúng rồi, rất là ngắn gọn và chính xác. Đúng rồi ha. Nào, bây giờ mình xem câu trả lời của thầy AJ ha.
Elvis the spider is ultimately successful. He has problems. He has, anh ấy đã có vấn đề, có những vấn đề. He has difficulties, có những khó khăn. Nhưng cuối cùng thì anh ấy đã thành công. Đấy, các bạn thấy hay không? Nghe ha. Who is ultimately successful? Elvis. Elvis the spider is ultimately successful. He has problems. He has difficulties. But ultimately, but finally, he is successful. Đó, mọi người thấy hay không? He has problems, he has difficulties, but finally, after his patience, his visualizes every day, practice and practice. Every day, he visualizes vividly. And then, finally, ultimately, he is successful. Đó, mọi người thấy không? Thì cái message của cái topic ở đây đưa ra cho chúng ta là gì? Tức là dù chúng ta gặp phải khó khăn, gặp phải những cái khó khăn, những cái vấn đề trong cuộc sống, trong những cái điều chúng ta làm, giống như là việc học tiếng Anh này. Đó, chúng ta sẽ gặp những khó khăn, những cái vấn đề chẳng hạn như là nghe không được, rồi nói không ai hiểu, rồi nghe không xong, hay là học tập không có kiên trì. Nhưng mà nếu mà các bạn cố gắng thực hiện nó và luôn luôn tưởng tượng đến cái sự thành công, đến cái lúc mà các bạn có thể nói tiếng Anh lưu loát, và mỗi ngày các bạn sẽ thực hiện nó. Các bạn thấy cái này không đúng thì các bạn hãy thay đổi, các bạn tìm đến những người thầy hay tìm đến những nơi phù hợp hơn, giống như là Elvis đó. Nó biết nó phải tập bơi nhưng mà nó lại đi bơi ở cái khu vực mà biển đóng băng, biển toàn là băng đá lạnh, thì nó thấy không đúng thì nó phải đổi, phải chuyển sang một cái gì đó phù hợp hơn. Rồi nó cố gắng mỗi ngày, thì cũng tương tự như mình học tiếng Anh, mình học cái gì đó không đúng, phương pháp cũ ngày xưa học tiếng Anh sai lầm rồi, qua giấy viết từ vựng ra vỡ, làm cho mình học trở nên khó khăn, không bao giờ vô được, thì mình phải nhận ra điều đó và mình phải chuyển sang cái phương pháp nào đó nó phù hợp hơn, nó tự nhiên hơn, và nó giúp cho mình công hiệu quả trong chặng đường dài tốt hơn. Đấy, thì mình luyện tập mỗi ngày, kiên trì học mỗi ngày, nói mỗi ngày, và luôn luôn tưởng tượng đến những cái lúc mà mình nói tiếng Anh lưu loát để tạo ra cái động lực cho mình. Tại sao mình lại muốn nói tiếng Anh lưu loát? Có một cái công việc tốt hơn trong tương lai, để mình có thể có một mức lương, một cái nơi làm việc, có một cái nơi làm việc mà nó có nhiều ưu đãi nhiều hơn cho mình có cơ hội tiếp xúc những cái nơi làm việc chuyên nghiệp, môi trường làm việc quốc tế, có cơ hội đi đây đi đó ở nước ngoài, có cơ hội đi du học. Và khi mình có cái cơ hội đó thì mình sẽ có mức lương đãi ngộ tốt hơn, rồi mình sẽ có những cái cuộc sống phụ giúp gia đình. Đấy là những cái mà mình nên suy nghĩ về lúc mình học tiếng Anh. Đó là những cái gì đó động lực đến từ bên trong các bạn. Thì cái topic này rất là hay, một câu chuyện mà nó đưa cho chúng ta được một cái message, cái thông điệp thấy rất là hay. Luôn luôn hình dung về mục tiêu của mình rất rõ ràng, cảm thấy mình đang thành công luôn. Hãy tưởng tượng đến lúc các bạn đặt chân sang Mỹ, hay là tưởng tượng đến lúc các bạn được vào một công nghiệp, bạn mặc trên người một bộ đồ công lê, hoặc là những bộ đồ rất là chuyên nghiệp, làm việc ở môi trường mọi người nói tiếng Anh. Tưởng về nó thật rõ ràng, vô hạnh phúc vào. Rồi lúc học các bạn ở trong một cái tư thế rất là khỏe mạnh, rất là năng lượng đấy. Tưởng tượng ra rồi lúc học mình nhiều năng lượng. Never give up, đúng rồi. Never give up, rất là tốt. Mọi người nhớ ha, một câu chuyện giúp chúng ta có một thông điệp. Học phải đi đôi với hành. Học sẽ rút ra được những cái bài học. Ok, bài của chúng ta đã là hết rồi ha. This is also the end of the topic, the spider. Ok, mọi người có câu hỏi gì không? Mình học được 1 tiếng rồi. Mình vừa nói luyên thuyên quá. Rồi, nếu mà các bạn không có câu hỏi gì thì see you next time. Mình sẽ gặp lại các bạn vào lần sau nha. Bye bye mọi người nha. Cảm ơn mọi người. Thì hôm sau chúng ta sẽ sang topic mới ha. Lại một câu chuyện khác và những cái thông điệp khác. Ok, chúc mọi người ngủ ngon. Have a good night. Cảm ơn bạn Trường, cảm ơn bạn Thành, cảm ơn bạn Thư, cảm ơn các bạn rất nhiều. Các bạn hãy cố gắng giúp mình chia sẻ những cái chương trình học này lên mạng xã hội để có thể thật nhiều bạn cùng bước vào học chúng ta ha. Bye bye.